Chào các bạn, ở video trước thì mình đã chia sẻ với các bạn cách làm khô gà rồi. Thì video này mình sẽ chia sẻ với các bạn cách mà mình làm bò khô nhá. Khô bò ấy ạ. Thì thành phẩm cho nó rất là ngon, chất lượng, thơm nức. Các bạn có thể tham khảo để làm cho cả nhà ăn này, hay là kinh doanh. Hoặc đơn giản nhất là Tết này các bạn có thể tự làm mà không cần phải mua ngoài nữa. Về nguyên liệu thì mình sẽ chia sẻ chi tiết ở trên màn hình và cả dưới phần mô tả nữa. Về cái phần gia vị và nguyên liệu ướp cho thịt bò kho này thì nó khá là nhiều. Tuy nhiên là các bạn yên tâm là bởi vì các bạn có thể dễ dàng tìm mua các nguyên liệu và gia vị này ở chợ, ở siêu thị hay là các cái hàng tạp hóa đồ khô nhá. Thì là về nguyên liệu chính thì là mình sẽ dùng cái phần thịt mông. Và nếu mà được thì các bạn sẽ chọn cái phần gọi là quả cau đây. Mông cái phần thịt này ấy, thì nó sẽ mềm, nó dài thớ như thế này. Và các bạn mua là mình mua cái nguyên tảng như thế này nhá. Thì để lát nữa về mình sẽ dễ cắt thái hơn. Đây là 1 kg. Và ở chỗ mình bán thì cái quả cau thịt mông này nó sẽ có giá là 300.000 đồng 1 kg ạ. Cái phần gừng đập dập và cái phần sả này ấy, thì lát nữa mình sẽ sử dụng để mình luộc cái thịt bò này cho nó thơm. Sả này ấy, thì nó là cái nguyên liệu chính để các bạn lát nữa mình ướp. Thì khi mà sơ chế sả các bạn giữ lại cái phần bẹ sả già ở bên ngoài, mình rửa sạch. Và sau đó thì mình buộc gọn lại như thế này thì mình tận dụng mình sử dụng luôn nhá. Đây, bẹ sả và gừng dùng để luộc thịt bò cho thơm. Cái phần muối hạt và rượu gừng này là hai cái nguyên liệu để mình lát nữa mình sẽ sơ chế thịt bò. Thứ nhất là để làm sạch và khử cái mùi gây ngái đặc trưng của thịt bò ạ. Các bạn ơi, đây là tất cả những cái phần nguyên liệu cũng như là gia vị để mình ướp, để mình làm bò khô. Thì chi tiết từng thành phần và định lượng của các nguyên liệu mình sẽ chia sẻ ở trên màn hình nhé. Phần thứ nhất là tạo hương. Phần này là để tạo màu và phần này là để tạo vị. Thì cái phần tạo hương cho bò khô nó sẽ gồm có là xả băm này, riềng xay này, gừng, hành khô, tỏi. Ở đây là bột ngũ vị hương, tiêu xay và rượu trắng. Còn cái phần này là phần để tạo màu cho bò khô. Nó sẽ gồm có là ớt sừng, bột điều đỏ, dầu màu điều, ớt bột Hàn Quốc. Và nếu các bạn ăn được cay thì mình sẽ thêm một ít ớt bột ta vào đây nhé. Đây là tất cả những cái nguyên liệu mà mình có thể tạo màu cam đỏ, màu nâu đỏ sánh cho cái miếng bò khô. Và cuối cùng thì đây là cái phần mà tạo vị cho bò khô. Thì nó sẽ gồm có là nước mắm, đường, bột nêm, bột ngọt, nước tương xì dầu. Cái nước tương xì dầu này thì các bạn có thể sử dụng nước tương Chinsu này, hay là nước tương Tam Thái Tử, hay là hắc xì dầu Ly Kum Ki đều được nhé. Ở đây là dầu hào, sa tế tôm. Này là để tạo cay và cũng tạo cái độ sánh cho nước sốt ướp nữa. Thì nếu mà các bạn không ăn được cay thì mình có thể bỏ qua cái nguyên liệu này, hoặc là mình cho giảm định lượng xuống nhé. Và đặc biệt là ở đây là mình sử dụng ở đây là cái gia vị gói bò kho. Đây, cái gói của nó như thế này các bạn này. Đây là cái gói gia vị bò kho mà mình thường dùng để mình làm bò khô nhá. Thì nó có nhiều loại. Thì các bạn, mình dùng cá nhân mình thì mình thấy cái vị của cái gói bò kho này nó rất là hợp vị với khi mà mình làm bò khô. Cho nên là các bạn có thể tham khảo. Mình sử dụng cái loại gói gia vị này. Thì tất cả những cái nguyên liệu này thì định lượng nó sẽ sử dụng cho 1 kg thịt bò tươi nhá, để các bạn làm bò khô ạ. Thì với những cái nguyên liệu này thì mình sẽ mình nấu cái nước sốt ướp thịt bò này trước đã nhá, để cho nó nguội rồi mình sẽ sơ chế thịt bò. Thì mình nấu lên thì cái nước sốt ướp này nó sẽ rất thơm, sánh quyện, màu, quyện vị, nó giữ được lâu nữa. Thì đầu tiên mình sẽ cho khoảng 3 thìa canh dầu ăn vào chảo. Dầu nóng thì mình sẽ cho cái phần hành, xả, gừng, riềng, tỏi đã băm nhỏ vào và mình phi thơm. Và mình sẽ phi thơm những nguyên liệu này ở lửa nhỏ vừa nha các bạn. Và khi các nguyên liệu đã vàng thơm rồi thì mình sẽ cho tất cả những nguyên liệu còn lại vào. Mình khuấy đều và nấu sôi cái hỗn hợp này. Và mình vẫn nhớ là mình nấu ở lửa thật nhỏ nhá. Và khi hỗn hợp gia vị ướp bò khô này nó sôi thì mình sẽ tắt bếp và mình cho ra một cái bát riêng. Thì như này là mình sẽ thu được khoảng tầm 600g sốt đấy ạ.
Và sau khi mà mình đã sơ chế xong cái phần nước sốt ướp rồi, tiếp theo thì mình sẽ sơ chế đến phần thịt bò. Thì thịt bò thì như nãy mình đã chia sẻ rồi, thì khi mua các bạn chọn mua nguyên tảng nhá, để dễ nhìn thấy thớ và dễ cắt thái hơn. Làm bò khô thì mình sẽ cần thái dọc thớ để cho thớ sợi nó được dài và không bị vụn. Thì bây giờ mình sẽ sơ chế làm sạch và khử mùi thịt bò đã. Thì mình sẽ xẻ dọc nhẹ một đường giữa cái tảng thịt này để mình dễ sơ chế hơn, và lát nữa luộc thì nó cũng sẽ nhanh chín hơn nhá. Mình sẽ bóp thịt bò cùng với muối hạt và rượu gừng để làm sạch và khử cái mùi gây ngái đặc trưng của thịt bò. Sau đó thì mình sẽ rửa sạch lại thịt bò. Thịt bò sau khi mà mình đã sơ chế qua rồi, làm sạch và khử mùi rồi, thì mình sẽ luộc thịt bò. Thì mình sẽ cho nước vào nồi. Cái lượng nước ấy thì các bạn áng chừng làm sao cho nó ngập thịt là được nhá. Thì mình sẽ thả cái sả và gừng đập dập vào, nấu sôi nước này lên. Và khi nước sôi thì mình sẽ cho thịt bò vào để luộc. Cùng với đó thì các bạn cho thêm ít rượu gừng hoặc là rượu trắng nhá, để thịt bò luộc nó được thơm hơn. Và mình sẽ luộc lửa lớn vừa. Luộc thịt bò thì mình luộc chín tới thôi. Với 1 kg thịt bò thì mình sẽ luộc trong vòng khoảng 15 phút, tính từ lúc luôn là mình cho thịt bò vào đấy ạ. Mình luộc chín tới thôi, thì lát nữa thì thịt khi mà mình sấy khô ấy, nó sẽ giữ được cái độ ẩm ngọt. Sau 15 phút luộc thì mình sẽ tắt bếp. Mình mở nắp nồi và sẽ để cái thịt bò này nó ủ trong nồi như thế này thêm khoảng tầm 5 phút nữa để cho thịt nó được nghỉ và thịt nó giữ được cái độ ngọt. Sau đó thì mình mới vớt thịt bò ra để nguội bớt. Và khi thịt bò nó còn nóng ấm ấy, thì mình sẽ thái thịt bò thành miếng. Các bạn nhìn này, mình sẽ thái dọc thớ như thế này để có thớ sợi dài nhá. Để nếu các bạn không làm bò khô miếng ấy, mà làm khô bò sợi thì mình sẽ dễ xé mà cái thớ sợi nó được dài và không bị vụn. Thì mình sẽ thái miếng có độ dày khoảng chừng là 0,5 đến 1 cm là phù hợp. Thì như hôm nay thì mình sẽ thái khoảng tầm 0,5 cm nhá. Các bạn lưu ý là khi mà mình thái thịt bò ấy thì mình đừng có thái quá mỏng. Thịt bò nó sẽ khô quá, mà nếu mà mình thái dày quá thì thịt nó rất dễ bị dai và sấy cũng lâu nữa, và nhất là nó sẽ hơi bị khó thấm vị ấy. Thì mình thái khoảng tầm 0,5 đến 1 cm là phù hợp nhá. Và thịt bò sau khi thái xong ấy thì các bạn thực hiện thêm một bước nữa, đó là mình sẽ dùng cái dụng cụ dần hoặc là cái dụng cụ dầm thịt ấy, thì mình dầm dần cái miếng thịt bò cho nó mềm, để lát nữa khi mà ướp ấy, thịt nó sẽ dễ thấm vị hơn ạ. Và sau khi thịt bò đã thái miếng xong rồi, dần rồi, và sốt ướp cũng đã chuẩn bị xong rồi, thì mình sẽ đi ướp thịt bò. Các bạn sẽ cho một ít miếng thịt bò vào âu hoặc là bát, và mình sẽ cho một ít sốt vào. Mình thoa đều sốt ướp phủ kín khắp bề mặt miếng thịt. Cứ thế thì mình sẽ ướp hết số thịt bò đã chuẩn bị nhá. Và bởi vì là mình đã dần thịt rồi, cho nên là cái thớ thịt nó cũng sẽ cái tơi sợi ra. Thì khi mà mình trộn ướp ấy, các bạn ướp nhẹ nhàng thôi, nhưng mà để cho nó không bị vụn miếng, nhưng mà nó sẽ thấm được đều vị nhá. Thì mình chú ý ở cái bước này, mình trộn ướp nhẹ nhàng một chút, nhưng mà trộn ướp đều. Thịt bò này thì các bạn sẽ để nguội hẳn, sau đó mình đóng kín nắp hộp, hoặc là dùng bát thì mình bọc kín miệng bát đi. Sau đó mình cho vào ngăn mát tủ lạnh, và mình sẽ ướp trong vòng khoảng 3 đến 6 tiếng, tùy vào độ dày của miếng thịt cho thịt bò thấm gia vị nhá. Thì như mình hôm nay, mình thái miếng nó mỏng hơn so với mọi lần mình làm. Thì với cái miếng có độ dày khoảng tầm 0,5 cm ấy, thì mình sẽ ướp trong vòng khoảng 3 tiếng. Đây là thịt bò mà mình đã ướp được 3 tiếng rồi. Thì sau khi ướp này thì các bạn sẽ làm khô miếng thịt bò. Thì làm khô thịt bò thì có nhiều cách và dùng các dụng cụ khác nhau. Như là các bạn có thể sấy khô bằng lò nướng này, nồi chiên không dầu, hay là mình xào trực tiếp trên chảo một cách thủ công. Thì bây giờ hầu như là mình thấy nhà nào cũng có nồi chiên không dầu rồi, nó cũng phổ biến rồi. Thì mình sẽ chia sẻ với các bạn cách mà mình sấy khô thịt bò bằng nồi chiên không dầu nhá. Thì đầu tiên là mình sẽ xếp thịt bò lên vỉ, mình xếp miếng đều nhau, các miếng không bị chồng chéo. Và với lượng thịt bò đã chuẩn bị thì mình sẽ cần chia ra làm 3 mẻ sấy đấy ạ. 3 mẻ sấy, bởi vì là cái nồi chiên không dầu của mình thì nó cũng hơi bé. Bước này quan trọng nên là các bạn lưu ý một chút nhá. Khi làm bò khô ấy thì mình sẽ sấy thành 2 lần. Lần đầu tiên thì mình chỉ sấy khô khoảng 80% thôi, để lát nữa mình ướp thêm một lần nữa và sẽ sấy lần thứ hai. Và cái lần sấy thứ hai ấy là mình sẽ sấy khô hoàn toàn. Làm như vậy thì thịt bò khô nó sẽ rất thấm vị, ăn nó có cái độ mềm và rất ngon.
Nên là cái lần sấy đầu tiên này mình sẽ set nhiệt độ là 80 độ trong tổng 60 phút cả hai mặt. Nghĩa là các bạn sấy được 30 phút thì mình sẽ tạm nghỉ, lấy khay ra, lật mặt kia của miếng thịt bò và tiếp tục sấy thêm 30 phút nữa nhé. Và nếu như các bạn là lúc nãy thái miếng mà nó dày hơn so với cái độ dày 0,5 cm của mình ấy, thì các bạn sẽ sấy lâu hơn một chút nữa nhé, khoảng tầm 70 phút. Đây là thịt bò sau khi mà mình sấy được 60 phút ở nhiệt là 80 độ. Lúc này thì miếng thịt nó đã se khô lại, nhưng các bạn sờ ấy nó thì vẫn còn cái độ ẩm ướt. Ở bước này thì các bạn có thể xé thành sợi nhé. Và mình sẽ để riêng ra bát đã để tiếp tục sấy mẻ thứ hai. Các bạn lưu ý này, khi mà mình sấy các cái mẻ tiếp theo ấy, bởi vì lúc này nồi chiên không dầu của mình nó đã nóng hơn rồi, cho nên là cái thời gian sấy các bạn giảm xuống ít phút so với cái mẻ đầu tiên. Như là mẻ thứ hai thì mình sẽ sấy khoảng 58 phút và vẫn ở nhiệt là 80 độ. Còn mẻ thứ ba thì mình giảm xuống khoảng tầm 56 phút. Nhưng lưu ý các bạn, mình nhớ giữ lại cái phần sốt ướp thừa để lát mình còn ướp lại lần thứ hai sau khi đã sấy sơ qua nhá. Vâng, đây là cái mẻ thịt bò mà mình đã sấy xong lần 1 rồi. Và mình muốn thịt bò thấm vị và mềm hơn, không bị dai quá thì mình lại tiếp tục mình lấy dụng cụ mình dần thêm cho miếng thịt bò nó mềm và không bị dai nhá. Thật ra khi mà mình làm thịt bò khô mình thấy nó các cái công đoạn nó lích kích hơn nhiều so với việc mà mình làm khô gà. Tuy nhiên bởi vì cái kết cấu của thịt bò nó dai thì mình chịu khó mình làm kỹ hơn một chút thì cái thành phẩm của mình, cái phần thịt bò và khô ấy nó sẽ rất là mềm, các cái thớ sợi nó dẻo mềm, ăn rất ngon. Và sau khi mà mình dần rồi ấy thì bước tiếp theo mình sẽ cho các cái miếng thịt bò này vào lại âu ướp và lại tiếp tục thoa đều gia vị sốt ướp còn lại, mình phủ khắp cái miếng thịt đi. Và ở lần ướp thứ hai này các bạn chỉ cần ướp khoảng tầm 30 phút đến 1 tiếng là được nhá. Đây, sau khi mà mình đã ướp lần 2 rồi thì mình sẽ đi sấy lần 2. Và lần sấy này là sẽ sấy khô hoàn toàn nha các bạn. Mình sẽ xếp miếng bò lên vỉ này cũng giống như lần đầu tiên thôi. Và lần này thì mình sẽ set nhiệt là 100 độ trong khoảng tổng 40 phút cho cả hai mặt. Quá trình sấy khô lần 2 này thì các bạn cũng chú ý lật trở cho các cái mặt sấy khô đều nhá. Và nếu làm bò khô xé sợi thì thời gian sấy sẽ nhanh hơn là mình làm khô bò miếng to như thế này ạ. Đây là miếng bò khô mà sau khi sấy lần 2 rồi. Các bạn nhìn miếng bò óng ả, màu cam nâu đỏ rất đẹp mắt và rất thơm. Mình thích cái miếng bò nó không quá khô nên là sẽ sấy như thế này thôi. Các bạn thích khô hơn nữa thì mình sẽ set thời gian sấy khô lâu hơn nhé. Khoảng chừng 100 độ trong vòng khoảng 50 phút hoặc 55 phút. Cái này thì cũng tùy vào độ dày của miếng thịt nữa. Nhưng mà lưu ý là sau khi mà các bạn sấy ấy, lúc mà mình cho thêm miếng thịt bò ra bên ngoài để nguội thì nó sẽ khô thêm một chút nữa, cho nên là đừng sấy quá kỹ mà cái miếng thịt bò của chúng ta nó bị bã thịt và khi ăn nó không còn được cái độ ngọt nữa nhé. Đây là bò khô mình đã sấy xong rồi, đã để nguội hẳn rồi. Miếng thịt bò các bạn nhìn thớ sợi mềm dẻo, mình xé rất là dễ, đậm đà và thơm, màu sắc cũng đẹp mắt nữa. Nguội hẳn như thế này rồi thì mình sẽ cho vào lọ. Hoặc các bạn có thể cho vào túi zip, mình đóng kín miệng lại và cho vào ngăn mát tủ lạnh để dùng dần. Với 1 kg thịt bò cũng như là các nguyên liệu và gia vị mà mình đã sử dụng ấy, thì sau khi sấy khô chúng ta sẽ thu được thành phẩm là gần 750g bò khô như thế này ạ. Bò khô nhà làm thì đảm bảo sạch, đúng chuẩn thịt bò, thơm, vừa vị, bò mềm, đậm đà và vừa miệng, ăn rất ngon. Khi ăn thì các bạn chỉ cần vắt thêm một ít chanh vào nữa là rất ngon nhé. Các bạn có thể thử cách làm của mình và nhớ chia sẻ phản hồi lại cho mình biết với ạ. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video. Và ở video sau thì mình sẽ chia sẻ cách làm khô bò dẻo, cái loại khô bò mà mình thường dùng trong làm nộm đu đủ bò khô ấy ạ. Nên là để chúng ta được gặp lại nhau trong video sau và nhiều video khác nữa thì các bạn đừng quên nhấn nút đăng ký kênh Cục Béo nhé. Cảm ơn các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ạ.